Ngày xưa, các pháp sư Trung Hoa mọc lên như nấm, ai cũng đua nhau thi triển pháp thuật. Trong vô vàn các pháp sư, có 3 người là đỉnh chóp hơn cả. Một người tên Tháo, người tên Bị, còn người kia tên là Quyền. Mỗi pháp sư cai quản một phương, thế nhưng một rừng thì không thể có 3 con hổ. Ai cũng nhăm nhe muốn thâu tóm nốt 2 tên còn lại. Pháp sư Bị và Quyền thấy Tháo mạnh quá, thôi thì ta liên minh với nhau trước, đánh đổ tên pháp sư Tháo đi đã. Còn ân oán nơi ta thì cứ là từ từ. Pháp sư Tháo thì cao to lực lưỡng, một mình ganh lại 2 tên pháp sư kia, tạo thành trận đấu bất hủ trong lịch sử làng pháp sư. Vâng, đấy chính là trận xích bích nổi trứ danh thời Tam Quốc. Nghe thì oách thật đấy, thế nhưng trận xích bích có thực sự tồn tại và hoành tráng như trong Tam Quốc diễn nghĩa hay không? Thì mời các bác tiếp tục theo dõi clip để tìm hiểu cùng em nhé. Nhắc đến những trận đánh lớn nhất lịch sử Trung Quốc, không thể không nhắc đến trận xích bích. Dù là trong chính sử, giả sử hay tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa thì xích bích đều lọt top các trận đánh có quy mô lớn nhất. Để miêu tả trận đánh này, trong Tam Quốc diễn nghĩa, La Quán Trung đã dùng không biết bao nhiêu mỹ từ, câu văn hoành tráng, vận dụng tay tinh đủ loại thủ pháp và khả năng chém gió như bão của mình để cho ra siêu phẩm bất hủ này. Quả thực, trận xích bích có tính quyết định nhất cuối thời Đông Hán đầu thời Tam Quốc. Sở dĩ nói như vậy là vì chính trận đánh này đã góp phần tạo nên thế chân bạc giữa 3 nước là Tây Thục, Đông Ngô và Bắc Ngụy. Trận đánh diễn ra vào mùa đông năm Kiến An thứ 13, tức là năm 208. Sau những thắng lợi ban đầu của Tào Tháo khi tiến đánh Kinh Châu, thì liên quân Thục Ngô đã quyết định hợp sức với nhau dưới sự chỉ huy của Chu Du để chống lại Tào Tháo. Tuy rằng quân của Tào Tháo đông đảo, hùng mạnh hơn cả về thế và về lực so với liên quân của Lưu Bị và Tôn Quyền. Song kết thúc trận đánh, chiến thắng lại thuộc về phe Tôn Lưu. Chiến thắng này đã góp phần củng cố vị trí cho 2 vị chư hầu là Tôn Quyền và Lưu Bị ở hai bờ Trường Giang, đồng thời ngăn cản việc Tào Tháo mở rộng phạm vi quyền lực xuống phía Nam Trung Hoa, từ đó tạo cơ sở cho sự hình thành hai nước là Thục Hán và Đông Ngô sau này. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, La Quán Trung đã miêu tả thế trận hết sức hoành tráng và quy mô đông đảo. Tào Tháo mang theo 800.000 quân sĩ, trong khi đó đối đầu với đại quân của Tào Tháo là liên quân Tôn Lưu thì nhỏ yếu với tổng chỉ khoảng 50.000 quân, bao gồm 30.000 thủy quân của Tôn Quyền, 10.000 thủy quân và gần 10.000 lính bộ binh của Lưu Bị. Tính ra, số quân của mình Tào Tháo đã gấp 16 lần tổng số quân của hai nhà Tôn Lưu góp lại. Quân của Tào Tháo đông thì đông là thật, thế nhưng đội quân này quen sống ở vùng núi và đồng bằng, nhà có sông đâu mà giỏi thủy chiến. Bộ binh của Tào Tháo thì lớn đến mấy mà đánh trên sông thì cũng khó mà làm lại binh đoàn thủy quân thiện chiến, chẳng khác nào hổ lạc xuống đồng bằng bị mèo khinh bỉ. Vì thế mà quân Tào bị liên quân của Tôn Quyền và Lưu Bị đánh lui, buộc phải rút quân về bờ bắc sông Trường Giang để ổn định lực lượng và chờ thời cơ tấn công. Vỏ quýt dày có móng tay nhọn, đường thủy không phải nhà ta thì ta nhanh trí biến nó thành sân chơi của ta là ngon ngay mà. Quả là pháp sư Trung Hoa. Sau một thời gian suy tính, Tào Tháo đã nảy ra kế sách buộc các thuyền chiến lại với nhau, cứ 30 đến 50 chiếc là một. Như thế sẽ giúp binh sĩ trên thuyền có thể đi lại như trên đất liền, không còn trao đảo do thuyền rung lắc nhiều chút nữa. À vâng, người hiến kế này cho Tào Tháo là Bàng Thống, aka gián điệp của liên quân Tôn Lưu đấy các bác. Trước kế sách ấy của Tào Tháo, Gia Cát Lượng nói với Chu Du rằng bản thân có tài hô phong hoán vũ, có thể mượn gió đông 3 ngày 3 đêm để đánh lui quân Tào Ngụy. Được sự đồng ý, Gia Cát Lượng cho người lập thất tinh đàn ở phía nam Tịnh Sơn để cầu khấn. Bên cạnh đó, Chu Du theo chủ ý của Gia Cát Lượng ra lệnh cho tướng sĩ chuẩn bị sẵn 20 thuyền nhẹ chất đầy vật dễ cháy. Đến một ngày, gió đông nam bỗng nhiên thổi mạnh lên, thời tới, quân Tôn Lưu phất cờ tấn công. Trước tiên, đội thuyền chất đầy vật dễ cháy xả heo ăn thịt hổ, vờ như đầu hàng Tào Tháo để tìm cách tiếp cận các chiến thuyền của kẻ địch. Khi đối phương không đề phòng, quân sĩ liền phóng hỏa thiêu rụi chiến thuyền của Tào Ngụy. Gió đông càng lúc càng thổi mạnh, khiến lửa lây lan rất nhanh, mà thuyền của Tào Tháo thì bị buộc thành chùm với nhau, khó mà chạy thoát cho được. Vì thế mà làm hàng trăm chiến thuyền của Tào Tháo cháy rụi rồi chìm xuống biển. Thừa thắng xông lên, liên quân Tôn Quyền đánh cho quân lính của Tào Ngụy phải tháo chạy. Cuối cùng, do tổn thất binh sĩ quá lớn nên Tào Tháo để lại một phần binh lực để trấn giữ Giang Lăng và Tương Dương, còn ông thì chỉ huy quân đội rút quân về phương Bắc. Trong Tam Quốc diễn nghĩa, trận xích bích được miêu tả hoành tráng bằng chiến thắng quyết định của liên quân Tôn Quyền và Lưu Bị. La Quán Trung cũng hết lời khen ngợi tài năng khẩu mình Gia Cát Lượng, suy tôn ông là người có công lớn nhất cho trận chiến quan trọng này. Thế nhưng trên thực tế, vị trí chính xác của trận xích bích vẫn còn gây tranh cãi. Liệu rằng có thực sự tồn tại địa điểm tên là xích bích hay không? Quân Tào có thực sự thua vì bị đốt cháy thuyền? Các nhà nghiên cứu cho rằng có thể vì sông Trường Giang đã thay đổi dòng chảy trong thời nhà Tùy và nhà Đường, khiến cho nhiều địa danh được nhắc đến thời Tam Quốc không còn nữa. Nhưng có thể xích bích nằm ở đâu đó ở bờ Trường Giang. Vì theo mô tả, quân bại trận của Tào Tháo rút về phía Bắc dọc theo con sông này. Vâng, dù có rất nhiều suy đoán về vị trí của xích bích trong Tam Quốc, thế nhưng có thể khẳng định rằng xích bích là một trận đánh có thật và vô cùng quan trọng trong lịch sử. Kể từ trận xích bích, thế chân vạc thời Tam Quốc với 3 nước là Bắc Ngụy, Tây Thục và Đông Ngô đã chính thức hình thành. Sự chia cắt Bắc Nam qua sông Trường Giang cũng chính thức bắt đầu từ đây và kéo dài đến hàng thế kỷ sau.
Theo Tam Quốc Chí của Trần Thọ, quân Tào Tháo đại bại thực chất không phải là do đánh thua mà tại dịch bệnh. Thực tế, trước khi hai bên giao chiến, trong quân đội của Tào Ngụy đã xuất hiện bệnh dịch lây lan khiến sức chiến đấu suy yếu. Quân Tào vì thế mà thất bại trong lần đối đầu ở Giang Trung. Vì vậy, nếu đánh giá một cách nghiêm khắc thì đại chiến Xích Bích là một cuộc chiến tranh chỉ có dịch bệnh mà không có chiến đấu. Và kể cả nếu có thì các cuộc giao tranh cũng không mang quy mô lớn. Hay nói cách khác, đây là trận đấu giữa những bộ óc siêu việt của cả hai team. Thử hỏi, chiến dịch Xích Bích vốn được Tào Tháo chuẩn bị từ hơn 1 năm, còn Liên minh Tôn Lưu cũng có vài tháng để chuẩn bị trước khi nhập cuộc. Không phải ngẫu nhiên mà Tào Tháo lại thua được, phải không nào? Còn trong trận chiến kinh điển này, Lưu Bị lại là ngư ông đắc lợi. Chỉ cần làm diễn viên phụ, đóng vai hỗ trợ Đông Ngô đối đầu với Tào Ngụy, cứ để cho hai ông kia đánh nhau đi. Đợi sau trận chiến, Tào Tháo thất bại triệt để, phải đốt thuyền rút chạy về đường Hoa Dung. Lưu Bị và các anh em Thục Hán ra chào màn một cái, cho quân gia gọi là truy vết tàn dư tí là xong game rồi. Vừa không tổn thất mấy, lại được hưởng sái nhiều nhất. Kết thúc chiến sự, Lưu Bị dùng Lưu Kỳ làm con bài chính trị để mượn Kinh Châu của Đông Ngô. Từ đó ông dùng Kinh Châu làm bàn đạp phát triển mạnh mẽ thế lực về Tứ Xuyên. Còn ở Giang Đông, Tôn Quyền và Chu Du vốn góp nhiều sức nhất để đánh thắng Tào Ngụy. Xong, quan hệ với Lưu Bị lại đổ vỡ. Gia Cát Lượng và Chu Du trở mặt với nhau, quan hệ liên minh Tôn Lưu rạn nứt, và rồi cục diện chân vạc giữa ba nước Ngụy, Thục, Ngô chắc như đinh đóng cột. Thế còn Gia Cát Lượng thì sao? Ông thực sự có tài hô mưa gọi gió, trên thông thiên văn, dưới tường địa lý, là nhân tố then chốt trong chiến thắng Xích Bích bằng hai sự kiện là thuyền cỏ mượn tên và mượn gió Đông Nam hay không? Cái này em phải công nhận là La Quán Trung miêu tả quá mức ảo ma Canada, hết lời ca ngợi khiến ai ai cũng phải thốt rằng ảo thật đấy. Gia Cát Lượng đúng là xuất quỷ nhập thần. Tuy nhiên, theo Tam Quốc Chí của Trần Thọ thì cả hai sự kiện Gia Cát Lượng, thuyền cỏ mượn tên và cầu gió Đông Nam đều không có thật. Tam Quốc Chí chép rằng năm 217, Tào Tháo đánh Nhu Tu, Tôn Quyền dẫn quân chống lại Tào Tháo hơn 1 tháng. Quyền ngồi trên thuyền lớn đến xem trại của Tào Tháo. Tào Tháo thấy vậy cho cung nỏ bắn loạn, tên cắm đầy trên thuyền của Tôn Quyền. Thấy rằng thuyền nghiêng sắp lật, Tôn Quyền cho xoay thuyền lại để hướng tên rồi đi về. Như vậy, thuyền cỏ mượn tên có thể được xem là kế nhỏ của Tôn Quyền, nhưng lại được La Quán Trung biến thành một kỳ mưu và gán cho Gia Cát Lượng. Số lượng tên thu được từ quân Tào cũng được thổi phồng lên tới hơn 10 vạn. Ngay cả hai viên tướng của Đông Ngô là Chu Du và Hoàng Cái cũng là người có đóng góp nổi bật nhất, vượt xa Gia Cát Lượng. Phát hiện ra sai lầm của Tào Tháo khi buộc thuyền lại, Hoàng Cái đã hiến kế dùng hỏa công đốt chiến thuyền và được Chu Du tán thành. Còn trận gió Đông Nam khiến nhiều chiến thuyền của Tào Tháo bị thiêu rụi. Nhiều sử gia cho rằng đây đơn giản chỉ là sự thay đổi của thời tiết chứ không có yếu tố siêu nhiên nào cả. Ấy là bởi trận chiến Xích Bích diễn ra vào cuối mùa đông năm 208. Lúc này gió lạnh từ phía Bắc thổi xuống, quân Tào đóng ở bờ Bắc sông Trường Giang, rất thuận lợi tiến về phía Nam. Tuy nhiên đây cũng là thời điểm giao giữa mùa đông và mùa xuân. Nếu thời tiết thay đổi và gió đông nam thổi thì quân Đông Ngô sẽ có lợi thế tiến lên. Lợi dụng đặc điểm này, Chu Du và Hoàng Cái đã có sự tính toán, cố ý kéo dài chiến sự và chỉ phát động tấn công khi có gió đông nam. Không thấy tài liệu nào ghi chép việc Gia Cát Lượng góp công lớn trong hai sự kiện này cả. Thế mà La Quán Trung lại không ngừng hư cấu, còn Giang Cư Mận thì hết lời khen ngợi. Đúng là các pháp sư Trung Hoa có khác, biến có thành không, biến không thành có trong vòng một nốt nhạc luôn. Vậy nên, dù trận Xích Bích có thật trong lịch sử, nhưng nó cũng không đến mức ảo ma Canada và hoành tá tràng như trong tiểu thuyết Tam Quốc Diễn Nghĩa đã miêu tả đâu các bác ạ. Còn Gia Cát Lượng, tài giỏi là thật, nhưng cũng không phải là pháp sư mà hô mưa gọi gió hay là xuất quỷ nhập thần đến như vậy đâu nhá. Các bác nghĩ sao về chủ đề này? Hãy comment ở phía bên dưới cho em biết với nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bác trong các video tiếp theo.